Hà lão lục xuyên không đến một vương triều ở dị giới, trở thành một phú nhị đại khét tiếng. Hắn dựa vào một đôi mắt có thể nhìn thấu tai khí của vạn vật mà sống cực kỳ phong lưu khoái lạc. Một ngày nọ, hắn tình cờ cướp được một áp trại phu nhân và lấy được một tòa tháp nhỏ thần bí từ trên người nàng ta. Không ngờ đó lại là một nữ tiên nhân đang trọng thương. Nàng ta nổi giận ném Hà lão lục vào giới tu tiên. Từ đó về sau, trong giới tu tiên xuất hiện một gã đàn ông khiến người ta nghe danh đã khiếp vía. Váy trưởng, con mụ này lại là tiên nhân sao? Nói xem đồ trên người Ngô đâu rồi? Mỹ nữ tiên nhân, ta chỉ tạm thời giữ hộ người một chút thôi. Tuyệt đối không có ý định chiếm đoạt bảo vật của người đâu. Ngô không nói về chuyện đó. Tòa tháp nhỏ kia vừa cầm lên tay đã biến mất tiêu rồi. Nếu để nàng ta biết ta làm mất, hôm nay ta chắc chắn sẽ bay màu. Ha ha ha, tỷ tỷ tiên nữ ơi, ta giúp người không phải. Lúc ta thấy người thì chỉ có mỗi cây châm ngọc này thôi, không thấy thứ gì khác cả. Còn dám xảo quyệt. Võ thần chi huyết, chuyện này không thể nào. Tiên nữ tỷ tỷ, có gì thì từ từ thương lượng. Hồn phách của ta tạp nham lắm, chẳng có giá trị gì đâu. Đừng rút hồn phách của ta mà. Võ thần tháp vậy mà lại ở trong thức hải của hắn. Ta luyện hỏa mấy năm không những không thu phục được, ngược lại còn bị phản phệ nghiêm trọng. Nếu không cũng chẳng bị mấy con kiến hôi kia đánh văng ra khỏi không gian hư vô. Người họ Vũ. Cái người họ Vũ này, một là người thân của nàng ta, hai là kẻ thù của nàng ta. Nếu trả lời sai, bản đại vương lần này coi như xong đời rồi. Mỹ nữ tiên nhân, cha ta mất sớm cũng chẳng dặn dò gì. Trưởng bối trên núi đặt cho ta họ Thuần. Chữ Thuần trong thuần khiết, hy vọng tâm tính ta trong sạch, là người lương thiện. Mẹ nói chứ, tên này đúng là mặt dày không ai bằng. Cả nhà ba đời làm thổ phỉ, không đi bắt người thì cũng đang trên đường đi bắt người. Có điểm nào rình ràng đến thuần khiết lương thiện đâu chứ. Lũ quái thai không ra người không ra ngợm các ngươi. Em là nằm mơ cũng không ngờ được ở nơi thâm sơn cùng cốc của phàm trần giới này lại ẩn giấu một hậu duệ của Vũ mạch. Xong đời, đầu óc người phụ nữ này hình như có vấn đề. Nếu đã vậy, Ngô cho ngươi hai con đường. Đầu tiên là ra đi, thứ hai là làm nhân nô cho Ngô. Miệng nói chứ, cả hai đều là đường cùng. Đường thứ hai tuy không phải mất mạng, nhưng với bản đại vương mà nói thì cũng chẳng khác gì hẹo rồi. Ta chọn đường thứ ba. Nhưng ta ở đây chỉ có hai đường, không có đường thứ ba. Tiên nữ tỷ tỷ người đừng vội. Nghe ta chè móc à, nghe ta nói nè. Con đường thứ ba này tuyệt đối đáng đồng tiền bát gạo luôn. Đường gì? Nói nghe xem. Tiên nhân tỷ tỷ, ta chỉ là một nhân vật nhỏ bé không đáng kể. Xử lý ta thì bẩn tay, nhận làm nhân nô cũng hạ thấp đẳng cấp của người. Hay là thế này, tiên tử người đưa ta đi tu tiên đi. Đợi ta học thành tài rồi, mỗi ngày ta sẽ bắt cho người mới tên. Không phải, ta sẽ lôi một đám tiên nhân đẹp trai về làm nhân nô cho người. Thế nào, đây là vụ làm ăn lời to đó. Tuyệt đối không lỗ đâu. Ý ngươi là ngươi muốn tu tiên. Một phàm nhân mang trong mình dòng máu võ thần chi huyết, nhưng lại chẳng biết gì về thân thế của mình. Ngược lại còn một lòng một dạ, muốn bước vào một đạo đồ hoàn toàn đối lập. Thú vị, đúng là thú vị. Được thôi, con đường này rất tốt. Ra ngoài chờ đi ức, được rồi. Vậy để Ngô xem cho kỹ, kẻ mang huyết mạch Vũ tộc làm sao bước vào tiên đạo này. Tha mạng, cuối cùng cũng giữ được mạng rồi đại vương. Đại vương sao rồi? Cô nương đó có chịu làm áp trại phu nhân không? Phu nhân cái em gái ngươi, mau vào phòng ta. Dưới gầm giường của bản đại vương, lôi 3 cái giường lớn kia ra đây. Bên trong là tất cả tích góp của trại chúng ta suốt những năm qua. Mang xuống chia cho anh em đi. Các ngươi cầm số tiền này xuống núi, tự tìm nơi nào đó mà sống cho tốt. Cái gì, đại vương, người định đi tu tiên thật sao?
Cả lũ miệng nói nhỏ tiếng thôi. Con mụ trong phòng kia là một nữ ma đầu xử người không ghê tay đấy. Ma đầu. Bây giờ lập tức chia tiền ngay cho lão tử. Có thể chạy xa bao nhiêu thì chạy bấy nhiêu đi. Chạy xa à? Vậy còn đại vương thì sao? Mục tiêu của nữ ma đầu đó là ta. Ta mà đi thì nàng ta chắc chắn sẽ nổi giận. Với tốc độ bay của tiên nhân thì vài giây là đuổi kịp thôi. Lúc đó tất cả chúng ta chỉ có đường hẹo. Không được đại vương, chúng ta có phúc cùng hưởng có họa cùng chia. Chúng ta liều mạng với mụ ta, hay quá. Ha ha ha, tiên nhân tỷ tỷ đừng giận. Tuyệt đối đừng giận. Mấy tên thô kệch này chưa thấy sự đời nên mới nói năng sằng bậy đó. Người đại nhân đại lượng, tuyệt đối đừng chấp nhặt với bọn chúng. Cũng có vài phần huyết tính đấy. Trong giới tu tiên cả lớn nuốt cả bé này đúng là hiếm thấy. Vãi trưởng, đại vương, không thể để ta chối trăng vài câu rồi hãy đi sao? Các ngươi nghe cho kỹ đây, đợi ngày lão tử quay về mà thấy đứa cháu rùa nào con lảng vảng trên ngọn núi này, lão tử sẽ cho các ngươi biết tay bản đại vương. Tiên nữ tỷ tỷ, người định đưa ta đi đâu vậy? Đưa người đi tu tiên. Tiên nhân tỷ tỷ, người định đưa ta gia nhập tông môn của người sao? Chỉ dựa vào ngươi mà muốn vào tông môn của Ngô vẫn chưa đủ tư cách. Ngươi tưởng ta ham chắc? Gia nhập tông môn của người thì bản đại vương trốn kiểu gì? Cầm lấy cái này, trong vòng 10 năm phải đạt tới kim đan kỳ. Nếu không thì hèo ơi, thông báo pháp nhãn mở. Vãi, bằng vàng rồng luôn. Phen này phát tài rồi. Đang lo không có vốn liếng khởi nghiệp tu tiên đây. Lệnh con người còn, lệnh mất người bay màu. Trời ơi, nhiều tiên nhân quá. Nơi này là Đông Tấn Phi Tiên Đài. Mỗi 10 năm chiêu mộ đệ tử một lần. Ngươi cứ chọn bừa một tông môn mà vào. Ngươi yên tâm, trong 10 năm ta nhất định sẽ luyện ra cái kim đan cho người xem, để người thấy được bản lĩnh của bản đại vương. Đừng có giở trò. Mảnh đất mà ngươi nhìn thấy đây và tất cả các tông môn trên mảnh đất này đều thuộc về tài sản cá nhân của Ngô. Tất cả đều do Ngô quyết định. Toàn bộ là của người Á. Định lấy ai vậy hả? Ngươi tưởng bản đại vương bị dọa mà lớn chắc? Ha ha ha, được rồi, ta biết rồi. Cuối cùng cũng đi rồi. Con mụ này lợi hại thì có lợi hại, nhưng đầu óc không được nhạy bén cho lắm. Lừa vài câu mà nàng ta cũng tin. Mua ở khắp mọi nơi. Tiểu tử ngươi ăn nói cho sạch sẽ vào. Vậy trưởng, mụ này không lẽ gắn thiết bị nghe lén trên người mình đấy chứ? Nghe nói mấy lão tù tiên lợi hại, có thể để lại ấn ký trên người khác. Không được, phải nhanh chóng tìm tông môn gia nhập thôi. Học được công pháp tu tiên, xóa cái ấn ký này đi, mới có thể hoàn toàn thoát khỏi con mụ này. Chỉ vì ta đắc tội với nữ ma đầu đó mà bị nàng ta đưa tới giới tu tiên, yêu cầu ta trong vòng 10 năm phải tu luyện tới kim đan kỳ. Thế là ta đã bước chân lên một con đường tu tiên khác người. Nhanh lên, nhanh lên. Huynh đài, sao mọi người vội vàng thế? Lẽ nào ngươi không biết đây là đại hội chiêu mộ tiên môn 10 năm một lần sao? Biết chứ, nhưng sao phải vội thế này? Bởi vì các đại tông môn 10 năm mới chiêu mộ một lần. Chỉ tiêu có hạn. Đến trước được trước, đến muộn là phải đợi thêm 10 năm nữa đấy. Đến trước được trước sao? À đù, cái đồ Hà Lão Lục này. Chẳng mấy chốc Hà Lão Lục đã đến hiện trường tuyển đệ tử. Trên quảng trường khổng lồ, cắm hàng trăm lá đại kỳ phấp phới trong gió. Trên mỗi lá cờ đều viết tên của các tông môn tương ứng. Miệng nói chứ, người đông thế này, đợi đến lượt ta thì rau héo hết rồi. Lạc Hà Tông này có vẻ ít người hơn. Qua đó thử xem. Hạ phẩm thổ linh căn, Đạt, ra phía sau đứng đợi đi. Lát nữa theo chúng ta về tông. Đây chẳng lẽ là kiểm tra linh căn trong truyền thuyết? Này, sao cái tên này lại chen lấn thế hả?
Ra phía sau xếp hàng đi. Sao, không phục à? Có muốn tác động vật lý không? Mẹ nó, ta thắng rồi nhé. Vô linh căn, không đạt. Người tiếp theo. Vậy để bản đại vương làm mù mắt chó của các người nhé. Ha ha ha, hãy chiêm ngưỡng đi. Hãy hét lên đi, vô linh căn. Người tiếp theo. Chuyện này sao có thể? Bản đại vương trời sinh thần lực lại có thần nhãn. Sao có thể đến một cái linh căn cũng không có? Đợi chút, có lẽ là do bàn tay này của bản đại vương chưa rửa sạch. Để ta đổi tay khác thử xem. Hai nhân lại đặt bàn tay kia lên bia đá. Tiếc là đợi hồi lâu. Bia đá vẫn một màu xám xịt, không còn lấy một tia sáng. Vãi, cái bia đá rách này hỏng rồi phải không? Hỏng cái gì mà hỏng? Mau cút sang một bên cho ta. Còn phải đám nữa tin là ta ném ngươi xuống núi luôn không? Chuyện này không đúng nha. Bản đại vương từ nhỏ đã thiên phú dị bẩm. Sao có thể không có linh căn tu tiên được chứ? Thượng phẩm kim linh căn, tốt lắm. Chào mừng ngươi gia nhập Lạc Hà Tông của ta. Không phải lỗi của bia đá. Mẹ nó, ta không tin cái dấp này. Thế là Hà Lão Lục lại chạy sang tông môn khác để kiểm tra. Thử liền một lúc 7-8 cái tông môn. Kết quả đều y hệt, vẫn là vô linh căn. Bản đại vương, thế này có phải làm mất mặt Giới Xuyên không quá không? Sao lại là vô linh căn được? Cho một cái tạp linh căn cũng còn nghe được chứ. Quan trọng là trong vòng 10 năm, nếu không đạt được cái kim đan kỳ gì đó, là sẽ bị mụ điên kia bóp chết tôi đấy. Ngay lúc Hà Lão Lục đang nghi ngờ nhân sinh, thình lình, ngươi là tạp linh căn sao? Đúng vậy, sao thế? Tông môn chúng ta đang cần một đợt đệ tử tạp linh căn làm tạp dịch. Ngươi có muốn gia nhập không? Có chứ, đúng là trời không tuyệt đường người. Trong cái rủi có cái may mà. Kệ miệng nó có linh căn hay không, cứ trà trộn vào tông môn cái đã. Được rồi, vậy đi theo ta. Phi thuyền bay lắc lư dòng dã 3 ngày trời, mới từ từ hạ cánh xuống một vùng núi non. Trên cổng lớn có viết 3 chữ Thanh Vân Tông. Ngươi đừng có chạy lung tung. Đi theo ta, tiểu nương tử này trông cũng ra gì phết. Mạnh mẽ hơn con mụ mặt lạnh kia nhiều. Nhìn cái gì mà nhìn? Còn nhìn nữa là ta móc mắt người ra đấy. Mau đuổi theo. Cô nương ơi, chúng ta định đi đâu thế? Cô nương cái gì? Gọi ta là sư tỷ. Ta là đệ tử ngoại môn đấy. Vâng vâng, chúng ta định đi đâu đây? Đi Hậu Sơn, đó là nơi đệ tử tạp dịch làm việc và sinh sống hàng ngày. Đợi đã, vậy đệ tử tạp dịch ngoài làm việc ra, bình thường tu luyện ở đâu? Bạch Cát dừng bước, thấy phía sau 10 mấy con người đều nhìn mình với ánh mắt y hệt. Cũng đúng thôi, người đến được đây. Có mấy ai không phải vì tiên duyên đâu. Đệ tử tạp dịch cần làm đủ 3 năm tạp vụ mới có thể nhận được sơ cấp luyện khí quyết của bản môn. 3 năm át miệng nó chứ. Sao ta cảm thấy như leo lên thuyền tặc của con nhỏ này rồi. Phải làm trâu làm ngựa 3 năm mới có tư cách tu luyện sao? Trong 3 năm này các ngươi làm việc siêng năng một chút, có thể cùng các sư huynh sư tỷ ngoại môn, nội môn mà đổi lấy một ít linh thạch hoặc đan dược. Nhớ kỹ, đừng có giữ tiền trên người. Có tiền thì lập tức đến công sự đường, mua một ít đan dược cường thân kiện thể, tầm bổ thể chất cho tốt. Như vậy 3 năm sau khi các người nhận được luyện khí quyết, mới có hy vọng dẫn khí nhập thể trong thời gian ngắn. Chỉ cần đạt tới luyện khí tầng 1 là có cơ hội thông qua khảo hạch thăng lên làm đệ tử ngoại môn. Nghe xong mọi người đều chắp tay hành lễ với Bạch Cát. Họ đều hiểu rõ, phận đệ tử tạp dịch nói trắng ra là tầng lớp cửu vạn thấp kém nhất tông môn. Không chỉ thân phận thấp hèn, mà thực lực cũng yếu nhất. Những lời Bạch Cát nói đều là những lời tâm huyết cả. Đi thôi, đi một mạch mất nửa ngày trời, đến khi trời sắp tối mới tới nơi. Tới rồi. Mẹ nói chứ, đây mà là tông môn sao? Điều kiện này còn nát hơn cả Hắc Phong trại của lão tử. Cầm lấy, đây là lệnh bài thân phận của các ngươi.
Bình thường xuống núi nhớ mang theo. Nếu không gặp đội chấp pháp tông môn, sẽ bị coi là tế tắc phái khác mà xử lý tại chỗ đấy. Vãi, đây còn là một nghề nguy hiểm nữa à. Hà Lão Lục tham gia kiểm tra linh căn tông môn, cứ ngỡ có thể một bước lên mây, vạn người chú ý. Không ngờ lại là tiên thiên vô linh căn. Bất đắc dĩ chỉ có thể trà trộn vào Thanh Vân Tông là một đệ tử tạp dịch. Đã đói ròng rã 3 ngày rồi, người khác đều có mang theo thức ăn. Ta bị mụ điên kia bắt đi chẳng kịp chuẩn bị gì. Phải đi kiếm chút gì đó bổ bụng cái đã, nếu không sẽ chết đói ở đây mất. Này cô nương, bản đại vương đói bụng rồi. Nhà ăn ở đâu thế? Đại vương sao? Cái tên này không phải là thổ phỉ ở ngọn núi nào đó. Chạy đến đây tu tiên đấy chứ. Vãi, tên này sức mạnh lớn thật đấy. Cái đó huynh có thể buông tay ra trước được không? Ha ha ha. Đệ tử tạp dịch nghèo rất mồng tơi không được bao ăn đâu. Cần các ngươi tự kiếm miếng ăn đấy. Trâu ngựa còn được bao cơm. Đệ tử tạp dịch này còn không bằng cả trâu ngựa sao? Chuyện ăn uống chỉ là ải đầu tiên thôi. Các ngươi phải tự tìm chỗ ở của mình. Sau đó tìm một mảnh đất trống mà khai hoang. Tự trồng lúa trồng rau. Cô thấy tôi có thể trụ được đến lúc đó không? Hai cái bánh này coi như ta tài trợ cá nhân cho huynh đấy. Ăn xong thì mau chóng tìm chỗ ở đi. Dựng lều cũng được, khai hoang cũng được. Mau chóng làm ra cái vườn rau của mình đi. Về đêm, hai nhân tìm thấy một căn nhà tranh sắp sập, liền chui tọt vào trong. Vừa đặt lưng là ngủ say như chết, tiếng ngáy vang trời. Hừ, con miệng nó ngủ nướng à? Tưởng đây là nhà người chắc. Mau dậy làm việc cho lão tử. Sư huynh mau dậy làm việc đi. Đừng có quấy, để bản đại vương ngủ thêm chút nữa. Các ngươi cứ xuống núi cướp trước đi. Ngươi phí lời với hắn làm gì? Lôi thẳng hắn ra đây cho lão tử. Chuyện gì thế này? Ha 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 sư huynh. Vương quản sự gọi huynh dậy làm việc đó. Miệng nói trời còn chưa sáng đã phải làm việc rồi. Vương quản sự, chút lễ mọn này không thành kính ý. Ha ha ha, tiểu tử ngươi biết điều đấy. Trùng Dương Phong ngoại môn. Chỗ Lưu sư huynh có 2 mảnh vườn dược liệu, cần tưới nước cho linh thảo. Việc này giao cho người đó. Đa tạ Vương quản sự, đa tạ Vương quản sự. Mẹ kiếp chứ. Cái quy tắc ngầm này ở thế giới nào cũng phổ biến thế sao? Chẳng mấy chốc những kẻ muốn tìm việc nhẹ lương cao đều đen đủ loại bạc vụn, bảo vật gia truyền nhét vào tay Vương quản sự. Những người còn lại nếu không phải túng quẫn thì cũng là tới vội vàng không kịp chuẩn bị. Quả nhiên, vẻ hớn hở trên mặt Vương Phàm lóe lên, ánh mắt đầu tiên đã rơi trúng người Hà Nhân. Ngươi đi Thánh Trúc Phong cọ bồn cầu cho các sư huynh ngoại môn. Hả, cái gì? Tai ngươi điếc rồi à? Bảo ngươi đi cọ bồn cầu. Lát nữa bản quản sự qua kiểm tra. Nếu còn mùi hôi, tiểu tử ngươi liệu mà dùng lưỡi liếm sạch đi biết chưa? Đúng là láo xược, lão tử ở Hắc Phong chạy làm Sơn Đại Vương, mỗi ngày cầm bưng nước rót. Sao chạy đến đây tu tiên, lại còn phải đi cọ bồn cầu cho người ta? Tu tiên cái mẹ gì nữa? Lão tử không làm nữa, quay về nghề cũ làm Sơn Đại Vương của ta cho rồi. Vương Phàm thấy hai nhân đứng bất động ở đó, tức thì nổi trận lôi đình, đấm một phát tới. Ngươi nói lại lần nữa xem. Ngươi định bắt bản đại vương làm gì, muốn hẹo à? Hắn vậy mà chỉ dùng 2 tay đã khống chế được Vương quản sự luyện khí tầng 2. Lúc này Vương Phàm mới nhận ra điềm chẳng lành, đụng phải thứ dữ rồi. Cái đó người anh em lúc nãy đùa với người tí thôi. Nếu ngươi không thích việc này, ta đổi cho ngươi việc khác. Đổi việc khác sao? Ha ha ha. Phải, đổi cho ngươi việc khác. Đan hạ phong của Vương sư tỷ đang thiếu một người phụ việc lò đan. Việc béo bở này giao cho người đó. Phụ việc cho luyện đan sư sao? Đây chẳng phải là việc tốt mà mỗi đệ tử tạp dịch đều mơ ước sao? Ở đan hạ phong nhặt nhạnh chút bạ đan dược thôi, cũng đủ cho tạp dịch chúng ta làm cả tháng rồi.
Định lừa ta đi làm vật thí nghiệm chứ gì, hả? Cả lũ đần ra đấy làm gì? Lên hết cho ta, xử lý hắn. Ai xử được hắn thì việc lò đan đó là của người đó. Vốn dĩ phế một tay của ngươi là xong chuyện. Gã béo chết tiệt này đúng là không biết điều. Vậy thì đừng trách ta. Ta chỉ mới dạy dỗ tên béo này thôi. Vậy mà đã có mấy con chó săn nhảy ra đòi ra mặt thay hắn. Mấy tên này đúng là đầu óc có vấn đề. Vương quản sự luyện khí tầng 2 còn bị đánh cho tàn phế rồi. Mấy tên luyện khí tầng 0 này lấy đâu ra dũng khí mà dám xông lên chứ? À, tên này đúng là một kẻ điên. Mới ngày đầu tiên đến mà ngay cả quản sự tạp dịch cũng dám đánh phế. Lên đi, các người cùng lên hết đi. Bắt bản đại vương đi lập công kìa. Chỉ có thế thôi sao? Các người không làm tạp dịch thì ai làm tạp dịch? Lão tử vẫn nên tìm ngọn núi nào đó làm sơn đại vương cho xong. Mấy thứ này cháu cũng chẳng thèm tu. Lão tử hình như bị lạc đường rồi. Hôm qua rốt cuộc là đi từ đường nào lên đây nhỉ? Kệ đi, cứ làm một vố trước đã. Kiếm chút lộ phí và lương khô. Nếu không rất có thể sẽ hẹo vì đói giữa đường mất. Thiên địa vô cực, càn khôn vấn lộ, mở. Tốt, đồ của tổ tiên để lại không cần phải nghi ngờ. Cứ đi theo hướng này trước đã. Đừng mà sư. Sư huynh, huynh định làm gì thế? Ha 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 ha, đừng mà. Vãi, đây là đang đánh dã ngoại sao? Chỉ cần đan dược vừa tới, huynh trúc cơ có hy vọng rồi. Bây giờ không thể để sư huynh thu chút lãi trước sao? Sư huynh đừng mà. Người ta người ta. Vậy trưởng, thì ra là giao dịch ngoài trời. Giới tu tiên bây giờ đều không có liêm sỉ thế sao? Chỉ vì một viên đan dược mà mặt mũi cũng chẳng cần nữa. Đây là túi trữ vật. Phen này phát tài rồi. Muốn hẹo à? Vãi, suýt chút nữa là hỏng bét rồi. Lần tới nhất định không được nương tay. Con mụ này trông cũng chẳng ra sao cả. Tên sư huynh này đúng là làm mất mặt đàn ông quá. Loại hàng này mà cũng làm người mê muội đến mất cả hồn vía. Không đúng, ngoại môn có tới mấy chục vạn người. Ra ngoài tìm ngọn núi lập chạy tuy có thu nhập nhanh, nhưng rủi ro cũng lớn. Lỡ như gặp phải lão đại tu tiên nào như lúc trước, có khi ta đi thẳng xuống dưới gặp lão cha luôn. Nếu trà trộn vào mấy chục vạn người này mà vết máng, hình như thu nhập cao mà rủi ro lại thấp hơn. Mẹ nó, liều một vố xem sao. Cứ trà trộn vào làm bài vố kiếm chút vốn khởi nghiệp cái đà, rồi mới ra ngoài chiêu binh mãi mã lập sơn trại. Thế này mới đúng là dáng vẻ tu tiên nên có chứ. Mẹ nó, cái ngoại môn này to thật đấy. Cái tên Lị Tình vừa nãy bị mình cướp là người của Thành Trúc Phong. Vậy thì cứ trà trộn vào Thành Trúc Phong trước đi. Rất nhanh, Hải Nhân đã tìm thấy Thành Trúc Phong ghi trên lệnh bài. May mắn là hôm nay đệ tử qua lại nườm nượp không ngớt. Thế là Hải Nhân đường hoàng trà trộn vào đám đông, tiến thẳng lên Thành Trúc Phong. Nơi này chắc hẳn là tiên gia động phủ trong truyền thuyết rồi. Huynh đài, huynh cũng ở khu này sao? Bản đại, động phủ kia của ta hơi bị dột. Cho hỏi một chút là muốn đổi động phủ khác thì cần phải đi đâu đăng ký? Ngươi là người mới đến hả? Phải, hôm kia vừa thông qua khảo hạch. Hôm qua mới gia nhập Thành Trúc Phong. Thảo nào, đổi động phủ không cần phải đi đăng ký đâu. Ngươi cứ ưng cái sân nào thì cứ trực tiếp đến tận cửa khiêu chiến là được. Đánh thắng thì cái sân đó thuộc về ngươi. Còn nếu đánh không lại thì chuẩn bị nằm trên giường nửa năm một năm đi. Ta đã nói mà, lúc trước chắc chắn là đi nhầm chỗ rồi. Đây mới đúng là cách mở ra con đường tu tiên chứ. Chuyên môn đúng ngành rồi. Phía đỉnh núi linh khí có vẻ đậm đặc hơn. Có lên đó được không, những người sống trên đỉnh núi?
đều là những người luyện khí hậu kỳ và luyện khí đại viên mãn cả. Sư huynh, không đi được đâu. Huynh chỉ vừa mới nhập môn thôi. Lên đó rồi thì không biết phải nằm bẹp cả 5 rưỡi cũng nên. Thôi bỏ đi. Chỗ này không tệ, quyết định ở đây thôi. À, cái quái gì thế? Đây là khinh thường bản đại vương sao? Tiểu tử, địa bàn này bản đại vương trưng dụng rồi. Ngươi thế này cũng quá là không chịu nổi đòn rồi. Ngay lúc đó, trước cửa động phủ, chẳng biết từ khi nào, đã đứng đó một vị nam đệ tử dáng người thon dài, gương mặt thanh tú, đang trợn to mắt nhìn chằm chằm Hà Nhân. Đậu xanh, bản đại vương không lẽ đánh nhầm người rồi sao? Tên phương viên luyện khí tầng 7 này lại bị hắn hạ gục chỉ bằng một viên gạch. Ngươi tới khiêu chiến ta sao? Ta lại cảm nhận được một luồng đe dọa từ trên người hắn. Tên này không phải là người mà tiểu tử nằm dưới đất có thể so bì được. Lúc này tuyệt đối không được sợ, phải dùng một gạch hạ gục hắn mới được. Nếu không người bị tác động vật lý đến mức tàn phế, ném xuống núi chính là ta. Vốn dĩ là tới khiêu chiến ngươi, kết quả là bản đại vương nhầm lẫn chút. Coi như cho tiểu tử này làm bao cát khởi động vậy. Ngươi tới nhận chiêu đi. Người này không có chút dao động linh lực nào. Hoặc hắn là một người phàm thuần túy, hoặc là một vị sư huynh có cảnh giới cao hơn ta. Bắt có thể dùng một gạch hạ gục. Phương viên luyện khí tầng 7 thì tuyệt đối không phải người phàm. Nhìn vẻ mặt trấn định tự nhiên của hắn, thần thái hệt như một lão cáo già. Tu vi của người này nhất định ở trên ta. Chọc không nổi rồi, ha ha ha. Nếu sư huynh đã nhắm trúng chỗ này, vậy sư đệ xin nhường lại cho huynh. Đệ là Lý Toàn Phong, sau này mong sư huynh chiếu cố nhiều hơn. Vậy sư đệ xin cáo từ trước. Cái tên này còn chưa đánh đã nhận thua rồi. Thôi bỏ đi, lỡ như đánh lén không thành, bị hắn xử lý ngược lại thì mất mặt lắm. Ngươi vị huynh đài kia, thật ngại quá. Vừa rồi hoàn toàn là hiểu lầm, đánh nhầm người rồi. Cái địch, ngươi nói một câu đánh nhầm là xong chuyện sao? Ta đây là người có huynh đệ bảo kê đấy. Hôm nay không có 180 lượng thì không xong đâu. Ý ngươi là tên Lý Toàn Phong kia sao? Vừa rồi đã bị bản đại vương đánh chạy mất dép rồi. Đại lão, xin hãy nhận của đệ một lạy. Ta chỉ cướp động phủ của tên này. Vậy mà tên tay sai của hắn lại phản chủ nhận ta làm đại ca. Ngươi đang diễn trò gì vậy? Ha ha ha, đại ca, không đánh không quen biết mà. Đều là hiểu lầm thôi. Cái đùi đệ vừa mới ôm, Lý Toàn Phong luyện khí tầng 8 còn bị huynh đánh bại. Chẳng phải chứng tỏ cái đùi này của huynh còn to hơn sao? Chờ tới khi huynh trưởng thành rồi, chẳng phải đệ có thể đi ngang dọc thiên hạ sao? À, thật ngại quá, sư đệ. Vừa nãy thực sự là hiểu lầm. Huynh nói gì vậy chứ? Đệ da dày thịt béo, bị ăn gạch cũng không vấn đề gì. Đại ca, chỉ là lúc đánh đệ, tay huynh có bị đau không? Cái địch, làm ta cũng cạn lời luôn rồi. Đại ca, huynh là đệ tử ngoại môn mới nhập môn sao? Ừ. Một đệ tử ngoại môn mới nhập môn mà đã có sức mạnh khủng khiếp nhường này. Cái đùi này mình không ôm sai rồi. Ngươi khá lắm, ta rất coi trọng ngươi, ngươi về trước đi. Đại ca, đệ sống ở ngay gần đây thôi. Có vấn đề gì huynh cứ tìm đệ bất cứ lúc nào. Bảo đảm gọi là có mặt ngay. Được, vậy ngươi về trước đi. Dạ vâng. Trời à, cái viện rộng thế này, đừng nói là đồ ăn, ngay đến cái bếp cũng không có. Muốn tới tiểu lầu hay quán ăn gì đó thì không mất 1-2 ngày căn bản là không xuống núi nổi. Không lẽ chỉ vì một bữa cơm mà phải đi bộ 2 ngày sao? Những đệ tử ngoại môn này bình thường chắc đều dựa vào tọa thiền tu luyện để bổ sung thể lực. Hay là thử tu luyện trước xem sao? Thế là Hà Nhân lập tức quay về phòng của mình, cầm lấy cuốn Thanh Vân Quyết vừa cướp được. Sau khi học thuộc lòng toàn bộ khẩu quyết thì bắt đầu minh tưởng. Kết quả là 2 phút sau. Đậu xanh, sao tu luyện mà lại buồn ngủ thế này? Chẳng lẽ bản đại vương không phải là cái hạt giống tu luyện sao? Đừng nói tới cảm giác về khí như trong công pháp nhắc tới. Ngay đến đan điền nằm ở vị trí nào ta cũng không tìm thấy. Chẳng lẽ là vì quá đói nên không thể tập trung được? Nhưng nếu xuống núi tìm cái gì đó bỏ bụng, đi đi về về ít nhất cũng mất 1 ngày 1 đêm. Lúc về tới nơi thì bụng lại đói tiếp. Cái địch, đúng là cái vòng luẩn quẩn không có cách giải mà. Đây chính là trúc cơ đan mà nữ đệ tử kia luôn mong nhớ sao? Chỉ cần một viên đan dược có thể khiến nữ đệ tử không tiếc bán đứng bản thân, thì giá trị của nó chắc chắn không hề nhỏ. Cái này phải cất kỹ. Đây là dưỡng nhan đan, thử xem hiệu quả thế nào.
Hình như cũng chẳng có cảm giác gì đặc biệt, nhưng có vẻ như không thể đói như trước nữa. Thứ này đúng là có thể dùng thay cơm thật. Thế là Hà Nhân lấy ra 5-6 lọ đan dược, đổ hết tất cả vào trong miệng. Ăn xong, Hà Nhân lại một lần nữa ngồi xếp bằng, thẩm nghiệm Thanh Vân Quyết. Kết quả phát hiện ra, vẫn chẳng cảm nhận được chút cảm giác khí nào, cũng không tìm thấy đan điền nằm ở đâu. Xem ra cái này, bắt buộc phải tìm người hướng dẫn mới được. Giờ muộn quá rồi, đi ngủ trước đã, mai tìm tiểu tử kia hỏi xem sao. Anh! Đại ca! Chiều ngày hôm nay, Lưu trưởng lão sẽ truyền thụ tâm đắc tu hành cho đệ tử tại truyền công đường. Huynh có đi không? Ta đang rầu rĩ vì không có ai chỉ dẫn đây. Đúng là buồn ngủ lại gặp được chiếu manh mà. Đi chứ, sao lại không đi, đi thôi nào. Đây chẳng phải là cặp viên ương dại ngày hôm qua sao? Bọn họ không lẽ là sạch túi rồi, nên chạy tới đây làm công canh nồi kiếm cơm chứ? Chào Phương sư huynh, vị này là Hà sư huynh mới tới Thanh Trúc Phong của chúng ta, còn không mau hành lễ. Ngươi có thể khiến Phương sư huynh luyện khí tầng 7, phải gọi là sư huynh. Cảnh giới nhất định là trên luyện khí tầng 7 rồi. Xem ra lễ vật trước đây tặng Phương sư huynh không hề uổng phí. Huynh ấy đang nâng đỡ chúng ta đây mà. Bái kiến Hà sư huynh à, khá lắm. Ta rất coi trọng các ngươi, cố gắng làm việc nhé. Không ngờ vị sư huynh mới tới này người lại tốt như vậy, lại còn bình dị gần gũi nhường này. Hay là tặng chút quà cho vị sư huynh này đi. Bắt không biết hôm qua bị tên khốn nào cướp sạch sành xanh rồi. Rất nhanh, hai người đã tới truyền công đường. Lúc này bên trong đã ngồi đầy hàng trăm đệ tử. Đây chính là truyền công đường sao? Hôm nay Lưu trưởng lão giảng giải về kiếm pháp. Ta nói này Phương Viên, còn phải đợi bao lâu nữa? Chắc là sắp rồi ạ. Khoảng 1 canh giờ nữa ấy hả? Cái gì cơ? 1 canh giờ mà ngươi gọi là sắp rồi sao? Ha ha ha, thôi được rồi. Ta chợp mắt một lát đây. Lúc nào bắt đầu thì gọi ta. Vị đại ca này, sao lại không để tâm tới việc tu luyện như vậy chứ? Chỗ ngồi mà người khác tranh nhau không được, vị này hay thật, lại coi đây là nơi ngủ khí luôn. Phương sư huynh, Bạch sư muội, mong mời vào chỗ của muội đi. Huynh đã giữ chỗ giúp muội rồi. Trời à, đây chẳng phải là cô bé dẫn mình nhập môn hôm kia sao? Ngươi quay người lại cho ta. Chết tiệt, lộ tẩy tới nơi rồi. Bạch sư muội, không được vô lễ. Vị này chính là Hà sư huynh mới tới. Huynh ơi, huynh ấy là sư huynh. Phương sư huynh, huynh đừng để tên này lừa. Hắn chính là một tên tạp. Tạp cái gì mà tạp? Con bé này sao lại vô lễ như vậy chứ? Vừa mới lên tiếng đã mắng bản đại vương là tạp chủng. Hà sư huynh bớt giận, bớt giận. Bạch sư muội muội ấy còn trẻ người non dạ, không có ý đó đâu, hừ. Cũng may là bản đại vương tính khí tốt, đổi lại là người khác thì sớm đã ném muội ra ngoài rồi. Ánh mắt xung quanh đều vì cuộc tranh cãi vừa rồi mà đổ dồn về phía này. Bạch Cát chỉ đành nén lại sự nghi hoặc trong lòng, bực bội ngồi xuống, nhìn chăm chăm vào Hà lão lục. Không đúng, nếu tên này đã không quen biết mình, thì vừa rồi việc gì phải nổi trận lôi đình như thế? Đây không phải là chột dạ thì là cái gì? Tên này chắc chắn có vấn đề. Vị Hà sư huynh này, huynh nhập môn từ khi nào vậy? Trước đây sao muội chưa từng thấy huynh bao giờ? Bạch sư muội, Hà sư huynh đây vừa mới nhập môn vào ngày hôm qua. Có khả năng là lúc muội đi làm nhiệm vụ chiêu thu đệ tử đã từng gặp qua một lần, thế nên mới cảm thấy quen mặt thôi. Ồ, trùng hợp vậy sao? Vậy Hà sư huynh cũng thuộc Thanh Trúc Phong của chúng ta sao? Đúng vậy. Hà sư huynh hôm qua vừa lên núi đã đánh bại Lý Toàn Phong, chiếm lấy động phủ của hắn rồi, giờ đang ở ngay cạnh nhà huynh này. Cái gì Lý Toàn Phong? Đó là người trong số 3 vạn đệ tử Thanh Trúc Phong, có thực lực đứng trong top 100, sở hữu tu vi luyện khí tầng 8 đấy. Vậy mà lại bị tên trước mặt này đánh bại sao? Hắn đánh bại bằng cách nào? Đánh bại như thế nào ư? Cái này quái quỷ làm sao ta biết được. Sau khi bị huynh ấy đập cho ngất xỉu hôm qua, lúc tỉnh lại thì trận chiến đã kết thúc rồi. Nhưng động phủ đó thực sự đã thuộc về Hà sư huynh. Chuyện này không thể làm giả được. Một chiêu hạ gục đối thủ, Hà sư huynh lại không hề sức mẹ gì. Một chiêu đánh bại Lý sư huynh luyện khí tầng 8.
Vậy chẳng lẽ tên này là luyện khí tầng 9? Thậm chí là luyện khí đại viên mãn sao? Có đệ tử tạp dịch nào mới nhập môn mà lại có bản lĩnh nghịch thiên nhường này không? Bất kể có phải là hắn hay không, cứ nhận sai trước đã, chuyện khác tính sau. Vị Hà sư huynh này là muội nhất thời nhìn nhầm người rồi. Đã mạo phạm tới sư huynh, mong sư huynh hãy tha lỗi. Người không biết không có tội, vậy đa tạ sư huynh. Con bé này chỉ là bị sự hỗ trợ của Phương Viên tạm thời dọa cho sợ thôi. Nhưng giấy không gói được lửa. Nếu để muội ấy tới tạp dịch phòng nghe ngóng một chút, chuyện ta đánh phế tên Vương Phàm đó, sau đó bỏ trốn thì căn bản là không giấu nổi. Để an toàn, chỉ bằng cứ dùng chút chiêu trò lấy lòng trước đã. Sư muội, thấy muội thái độ thành khẩn, bản đại vương. Sư huynh ta đây cũng không phải hạng người hẹp hòi. Cái này coi như quà gặp mặt, tặng cho muội đó. Trúc cơ đan. Trời đất, thực sự là trúc cơ đan sao? Đó chính là đan dược khiến vô số đệ tử ngoại môn phải chùn bước. Ở trong tông môn, thứ này cần tới 10.000 điểm công huân, phải xếp hàng mới có thể đổi được. Hơn nữa, việc xếp hàng này thông thường cũng phải mất ít nhất 3 năm. Cho dù có ra chợ đen bên ngoài mua, thì cũng phải từ 20.000 linh thạch trở lên. Vị sư huynh này tiện tay đã tặng rồi, cái đồ này. Quả nhiên là mình không ôm sai, ra tay một cái đã là trúc cơ đan. Bạch sư muội, con không mau cảm tạ Hà sư huynh. Bạch Cát ngẩn người nhìn viên đan dược trong tay. Phải biết rằng, muội ấy ở ngoại môn làm nhiệm vụ liều sống liều chết bao nhiêu lần, trải qua 9 chết một sống tích góp ngần ấy năm cũng chỉ mới có được 3.000 điểm công huân tích lũy. Vị đại sư huynh trước mặt này, chỉ vì việc nhìn nhầm người rồi xin lỗi một tiếng, mà đã tặng ngay một viên trúc cơ đan. Đa tạ Hà sư huynh. Sao ta cảm thấy bản thân như vừa tiện tay đem tặng cả một núi vàng vậy nhỉ? Giờ mà nói là đưa nhầm thì có đòi lại được không? Thôi bỏ đi, vung tiền như rác thế này, ít nhất là trong thời gian ngắn, thân phận giả mạo đệ tử nội môn sẽ không bị ai nghi ngờ. Ngay lúc này, một nam tử mặc hắc y bước vào. Người này chính là đại trưởng lão Tàng Kiếm Phong ở ngoại môn. Cố Trường Phong hôm nay giảng dạy về kiếm thế. Phải ngưng kết ra kiếm tâm của chính mình mới có thể trở thành một kiếm tu chân chính. Nhưng trước khi ngưng kết kiếm tâm, bắt buộc phải lĩnh ngộ được kiếm ý. Mà nền tảng của kiếm ý nằm ở kiếm thế. Ý là phải có kiếm tâm mới có thể đi trên con đường kiếm tâm. Nhưng muốn có kiếm tâm thì phải có kiếm ý. Muốn có kiếm ý thì phải luyện được cái kinh lực đó trước. Cái này so với đao pháp tổ tiên ta truyền lại, quả thực cũng không khác nhau là mấy. Chỗ tinh túy chính là nằm ở một chữ thế. Ban đầu Hà Nhân vẫn còn có thể nghe hiểu được, nhưng khi giảng tới linh lực vận chuyển ra sao, kinh mạch phối hợp như thế nào, Hà lão lục lại bắt đầu dở tài lẻ ra rồi. Sư huynh, tỉnh lại đi. Đừng ngủ nữa, đừng quấy rầy. Để bản đại vương ngủ thêm một lát nữa. Trời à, người này là thuộc hạ của ai vậy? Lại dũng mãnh nhường này, vẫn là người đầu tiên dám ngang nhiên ngủ gật trong lúc Cố trưởng lão đang giảng bài. Tên này xong đời rồi, chắc chắn sẽ bị ăn một trận đòn đau. Tùy tâm sở dục. Khá lắm, đúng là mầm non tốt. Cái gì, thế này cũng được sao? Tiết học này giảng ròng rã suốt 1 canh giờ, trong khi Hải Nhân vẫn đang ngủ say sưa ngon lành, mãi cho đến khi đám đông đã tản đi hết. Hà sư huynh, tỉnh lại đi. Giảng tới đâu rồi? Giảng xong rồi, mọi người đều ra diễn võ trường luận kiếm rồi. Giảng xong hết rồi sao? Sao ngươi không gọi ta dậy sớm hơn chút? Nếu đệ mà gọi huynh dậy được, thì huynh còn có thể ngủ say hệt như một chú heo thế kia sao? Trưởng lão bảo huynh mang ngoại y của ngài ấy qua đó. Vậy còn không mau qua đó nhanh đi. Lúc này, trên diễn võ trường kiếm khí dọc ngang, đang có 2 vị đệ tử so tài kiếm thế. Cố Trường Phong chắp tay sau lưng đứng đó, đứng ở phía trước đám đông, ánh mắt sắc như dao. Cố trưởng lão, y phục của ngài ở, ngươi tới đúng lúc lắm, lên thử xem sao. Để ta xem kiếm thế của ngươi đã đạt tới mức nào rồi. Chẳng phải là hỏng bét rồi sao? Ta thì biết cái gì về kiếm thế chứ. Đao pháp tổ truyền thì trái lại đã luyện được 10 mấy năm rồi. Không đợi Hà Nhân tìm được cái cớ để từ chối, một vị đệ tử nhiệt tình đứng bên cạnh đã tốt bụng đưa tới một thanh thường kiếm không rõ phẩm chất. Hà Nhân cũng chỉ đành đâm lao phải theo lao thôi. Hà sư huynh cố lên. Hà sư huynh, xin được chỉ giáo. Đậu xanh, bản đại vương ngay cả luyện khí cũng không phải. Lát nữa không lẽ lại bị hắn một kiếm đâm bay màu sao? Hà sư huynh, xem kiếm. Anh, chết tiệt. Không có võ đức gì cả. Bất kể là tốc độ xuất kiếm hay là lực cánh tay, đều lớn hơn trước đây gần gấp đôi.
Sức mạnh từ cú ra tay tùy ý vừa rồi, ít nhất cũng đạt tới 5.000 cân. Chẳng lẽ đây là do hôm qua mình ăn hơn 200 viên đan dược hay sao? Thiên phú của người này của nhiên không thấp, không cần dùng tới linh lực mà đã có lực đạo lớn nhường này. Đột nhiên Hà Nhân cảm thấy tràn đầy tự tin, bày ra một tư thế thu phong tảo lạc diệp. Đây là đao thế, tên này lại có thể lĩnh ngộ được đao thế sao? Người ta chơi tiền pháp linh lực, còn ta thì chỉ đơn thuần là sức mạnh cơ bắp thôi. Nếu như vẫn cứ trực diện xông lên, để hắn tìm được sơ hở khi mình ra kiếm, rồi đâm tới một kiếm, thì đúng là lạnh thấu tim gan luôn. Không được, phải để hắn ra tay trước mới tìm được sơ hở. Vị sư huynh này nhất định là một cao thủ, cứ mãi không chịu ra tay, chắc chắn là đang nhường đệ trước rồi. Vậy thì đệ xin không khách khí nữa. Thế là linh lực quanh thân hắn khẽ động, trong nháy mắt đã xuất hiện trước mặt Hà Nhân, mà Hà Nhân vừa hay lại bắt chọn được một sơ hở nhỏ li ti. Thanh trường kiếm trong tay vung từ dưới lên trên, khiến đối phương phải liên tục lùi bước. Chính là lúc này, anh không xong rồi. Chỉ là so tài thôi mà, tiểu tử ngươi vì sao lại hạ thủ độc ác như thế? Chỉ là so tài thôi mà, tiểu tử ngươi vì sao lại ra tay tàn độc như này? Thế này mà gọi là tàn độc sao? Đòn này của ngươi, nếu không phải Cố trưởng lão ra tay, thì vị sư huynh này đã bị ngươi chém thành 2 đoạn rồi. Thế mà còn không độc à? Kiếm pháp của sư huynh thật cao cường, sư đệ xin chịu thua. Gì cơ, ngươi còn muốn làm gì độc ác hơn nữa sao? Đây đã được coi là đao pháp, kiếm pháp ôn nhu nhất của ta rồi đấy. Một kiếm vừa rồi tuy lực đạo mạnh bạo nhưng lại không hề có sát tâm. Hơn nữa ta lại không hề cảm nhận được bất kỳ sự dao động linh lực nào trên người tên này. Trên người chắc là có mang theo một món pháp bảo che giấu khí tức. Nếu như tên này mà sử dụng cả linh lực nữa, thì sức sát thương chắc chắn còn xa mới dừng lại ở mức này. Bất luận là kiếm pháp hay đao pháp, cốt lõi thực sự của nó không nằm ở thế, mà là ở hình. Không phải chứ, trong giờ học không phải ngài đã giảng về thế suốt nửa ngày rồi sao? Sao giờ lại lôi cái hình gì đó vào đây rồi? Hình chính là căn cơ của vạn pháp, cũng chính là linh hồn của vạn pháp. Thế chỉ là vẻ bề ngoài của vạn pháp thôi. Sự kiểm soát thực thụ là ngưng tụ sức mạnh vạn quân vào một điểm, thu phóng tự tại. Cho dù là một thanh trọng kiếm không có lưỡi sắc, cũng có thể tung ra hiệu quả của khinh kiếm hệt như linh xà xuất động. Đây chính là trong kiếm có hình, trong hình có ý. Không phải chứ, lão này lại nhải suốt buổi, chẳng phải là đang nói khéo rằng vừa rồi ta không kiểm soát tốt thanh kiếm của mình sao? Cái địch, có giỏi thì ông thò cái đầu ra đây, bản đại vương sẽ biểu diễn màn cạo đầu sống cho ông xem. Sao hả, ngươi cảm thấy mình kiểm soát kiếm pháp rất tốt sao? Ha ha ha, không có đâu ạ. Hừ hừ hừ. Triệu Vô Nguyên, ngươi qua đây so tài với hắn một chút. Trời đất, lại chính là Triệu sư huynh. Huynh ấy chính là đệ tử đứng trong top 10 thiên tài kiếm đạo ở ngoại môn đấy. Nghe nói cuối năm ngoái huynh ấy đã lĩnh ngộ được kiếm ý phôi thai rồi. Lần trước ta đứng từ xa xem Triệu sư huynh luyện kiếm, kiếm quang đó hệt như ánh trăng vậy, nhanh tới nỗi làm ta hoa cả mắt luôn. Cái quái gì thế, lão già này đúng là muốn chơi chết lão tử mà. Phen này có lẽ gặp rắc rối thật rồi. Cố Trường Phong cũng không phải là cố ý làm khó Hà Nhân, ngài chỉ là muốn xem thử bộ đao pháp lão luyện của tiểu gia hỏa này rốt cuộc đã đạt tới cảnh giới nào rồi. Bởi vì đao đạo dễ học nhưng khó tinh thông. Đối với tâm tính, yêu cầu về thiên phú còn khắt khe hơn kiếm tu gấp trăm lần. Triệu sư huynh cố lên, Vô Nguyên sư huynh tất thắng. Các đệ tử trên diễn võ trường lần lượt reo hò cổ vũ cho Triệu Vô Nguyên. Bạch Cát và Phương Viên đang dùng ánh mắt mặc niệm đầy đồng cảm nhìn. Hà Nhân, trời à, hai người các ngươi có ý gì đây? Khinh thường ta đến thế sao? Triệu Vô Nguyên, xin được chỉ giáo, là phúc thì không phải họa, là họa thì tránh không khỏi. Tới đi. Tên này đối diện với ta mà lại không thèm sử dụng chút linh lực nào. Khinh thường thanh kiếm của Triệu Vô Nguyên ta đến thế sao? Nếu sư huynh đã chỉ muốn so tài kiếm đạo, vậy được, để tỏ lòng kính trọng, ta cũng sẽ không dùng linh lực. Chúng ta sẽ dùng kiếm pháp thuần túy để phân cao thấp. Cái gì? Người chắc chắn là mình cũng không dùng linh lực chứ? Thanh kiếm Vô Nguyên này của ta cho dù không có linh lực gia trì thì cũng đủ để đánh bại ngươi rồi. Trời à, còn có chuyện tốt thế này sao? Không dùng tới linh lực, cùng lắm thì ngươi cũng chỉ là một võ lâm cao thủ có tố chất cơ thể tốt chút mà thôi. Ngươi không hẹo thì ai hẹo, được thôi. Sư đệ, xem kiếm. Hừ. Chết tiệt. Đậu xanh, sơ ý quá rồi. Kiếm pháp của Triệu sư huynh của nhiên danh bất hư truyền. Phải đó, đánh cho hắn nằm đau ván luôn rồi, cái đạch. Thế này thì mặt mũi bản đại vương biết để vào đâu đây? Thứ cao siêu ở tên này không phải là sức mạnh, mà chính là khả năng kiểm soát thanh kiếm. Chỉ với 2 đường kiếm vừa rồi, tốc độ phản ứng đó, khả năng dự đoán nguy hiểm đều vượt xa người thường. Đây không phải là điều mà cứ luyện từng chiêu từng thức, một cách khổ cực là có thể luyện thành được.
mà cần phải trải qua sự mài giũa sinh tử thực sự mới có thể tạo nên phản xạ bản năng khắc sâu vào xương tủy. Tiểu tử này rốt cuộc là từ đâu chui ra vậy? Một kiếm hiểm hóc nhường này của Triệu Vô Nguyên, vậy mà lại bị Hà Nhân hóa giải một cách dễ dàng. Trên mặt gã tức khắc cảm thấy có chút mất mặt. Gã quyết định sẽ không cho Hà Nhân thêm bất kỳ cơ hội nào nữa, lập tức thi triển tuyệt chiêu kiếm pháp thành danh là Toái Tâm Kiếm Quyết. Còn Hà Nhân thì nhìn chằm chằm vào động tác dưới chân gã. Với kinh nghiệm đào pháp sinh tử suốt mười mấy năm qua, hắn chỉ nhìn một cái là nhận ra ngay, căn cơ của gã nằm ở bộ pháp di chuyển hạ bàn. Chính là lúc này, đao hồn, đây chính là đao hồn. Đó là thứ tương đương với kiếm tâm của kiếm tu đấy. Toàn bộ Thiên Nam cảnh, đã suốt mấy ngàn năm qua, chưa từng xuất hiện một vị đao khách nào đạt tới đao hồn. Mà Thanh Vân Tông của chúng ta lại nghênh đón được một vị đệ tử đao khách sao? Ta chính là thiên tài. Đứng trong top 1000 ở ngoại môn Thanh Vân Tông, sao có thể bị đánh bại dễ dàng như thế được? Triệu Vô Nguyên gạt phát vết thương đỏ nơi khóe miệng, trực tiếp ngưng tụ linh lực trong cơ thể lên thân kiếm, một lần nữa lao tới tấn công Hà Nhân. Hà Nhân cảm nhận được một luồng áp lực ra đi chí mạng, áp sát cực nhanh, trong nháy mắt kéo sự chú ý của mình lên tới cực hạn. Thế nhưng vẫn không thể bắt được chiêu kiếm nhanh như trước đó. Thấy chiêu kiếm đó sắp đâm xuyên trán mình, hắn bỗng cảm thấy thiên linh cái, giống như bị thứ gì đó gõ vào một cái, lập tức kiếm thế nhanh tới cực hạn của Triệu Vô Nguyên. Trong mắt hắn, tốc độ đột ngột giảm đi trăm lần. Không xong rồi. Đây là chuyện gì thế này? Chém trúng tường không khí rồi sao? Thắng bại đã phân, không cần đánh nữa. Cái gì? Cố trưởng lão, ta. Hai người các ngươi đều không tệ. Ngươi thắng ở chỗ khống chế kiếm thế ổn định, còn Hà Nhân thắng ở chữ đạo. Kiếm pháp đã đạt tới cảnh giới đăng phong tạo cực. Cái gì? Nói cách khác là Hà Nhân đã ngưng tụ được kiếm ý của bản thân. Phải biết rằng toàn bộ ngoại môn Thanh Vân Tông trăm năm trở lại đây, người có thể ngưng tụ ra kiếm ý của bản thân cũng không quá 5 đầu ngón tay. Ồ, ta vốn dĩ lợi hại như vậy sao? Nhưng lúc nãy đầu bị gõ một cái, sao ta cảm thấy giống như được tổ sư gia nhập thể vậy nhỉ? Rốt cuộc là có chuyện gì? Được rồi, đều lui xuống cả đi. Lát sau, ba người đã trở về Thanh Trúc Phong. Hai vị sư huynh, vậy sư muội xin cáo từ trước. Để giải quyết vấn đề tu luyện của ta, vẫn là tiểu cô nương này phù hợp hơn. Muội ấy cũng coi như là người dẫn đường trên con đường tu tiên của ta, lại vừa khéo biết rõ thân phận của ta. Thêm một người biết là thêm một phần nguy hiểm. Cái đó, Bạch sư muội, trong động phủ của ta còn dư lại ít đan dược để đó, cũng là lãng phí. Nếu muội không chê thì đi theo ta lấy hết đi. Mặt trời sắp xuống núi rồi. Hà sư huynh lại mời mình tới động phủ của huynh ấy. Chẳng lẽ huynh ấy muốn ép Bạch sư muội? Hà sư huynh là thiên tài kiếm đạo hiếm có của tông môn, tiện tay chỉ điểm muội vài câu cũng đủ cho muội tự mình mò mẫm mười mấy năm rồi. Mau đi đi. Vậy được rồi. Hy vọng Hà sư huynh không phải hạng người như mình nghĩ. Sư muội, đây là đan dược ta ăn không hết, tặng muội đấy. 50 viên, trong này có đúng 50 viên. Chút cơ đan này ở bên ngoài giá tận 10 mấy linh thạch một viên. Bình này cũng phải mấy trăm linh thạch rồi. Đa tạ Hà sư huynh. Không cần khách khí, chút đan dược không đáng nhắc tới. Bình thường ta đều coi đan dược như cơm bữa ấy mà. Sau đó Hà Nhân lại lấy ra 2 bình hồi khí đan, tầm hơn 100 viên, một ngụm liền nuốt sạch. Miệng nó, thật sự coi đan dược như cơm bữa kìa. Cái này cũng quá hào phóng rồi đó. Đợi đã, đó là hồi khí đan, Hà sư huynh mau nhổ ra đi. Sao huynh có thể ăn nhiều hồi khí đan như vậy chứ? Cẩn thận kéo thân thể nổ tung mà qua đời đấy. Hai nhân vội vàng cảm nhận một chút, phát hiện ngoại trừ bụng hơi no ra thì chẳng có vấn đề gì cả. Yên tâm, chút đan dược còn con này, sư huynh muội sớm đã ăn quen rồi, làm sao có thể nổ tung mà qua đời được. Ta luyện khí tầng 5, một viên hồi khí đan là có thể hồi đầy linh lực toàn thân. Vậy mà huynh ấy một hơi nuốt hơn 100 viên. Cho dù là trưởng lão kim đan trong tông môn cũng tuyệt đối không dám làm bừa như vậy. Nhưng mặt huynh ấy không đỏ tim không đập mạnh, hình như thật sự không sao cả. Được rồi sư muội, đừng quản mấy cái đó nữa, đến giúp sư huynh một việc. Thanh Vân Quyết này dạy ta làm sao để dẫn khí nhập thể đi. Không đúng, dẫn khí nhập thể. Huynh ấy đã là hậu kỳ luyện khí rồi mà. Đệ tử nằm trong top 100 của Thanh Trúc Phong,
Vậy mà vẫn chưa dẫn khí nhập thể sao? Chuyện này làm sao có thể chứ? Đợi đã, đệ tử mới nhập môn còn chưa vào. Trông y hệt tên đệ tử tạp dịch. Có vẻ mặt Tặc Mi thử nhãn lúc trước. Vậy chẳng lẽ huynh ấy chính là... Huynh ơi, huynh là tên đệ tử tạp dịch đó. Huynh chính là tên đệ tử tạp dịch đó. Chính xác, bản đại vương chính là tên đệ tử tạp dịch mà muội đã đưa lên núi đấy. Muội muội cái gì im miệng cho bản đại vương. Nếu dám để lộ thân phận của bản đại vương ra ngoài, muội cũng sẽ xong đời theo luôn đấy. Huynh ơi, huynh chẳng lẽ muốn thủ tiêu bịt đầu mối? Hừ, cái đó thì không đến mức. Còn nhớ viên trúc cơ đan muội lấy không? Chính là do bản đại vương vừa mới cướp về đấy. Chỉ cần bản đại vương bị hình đường bắt đi, tới lúc đó muội là người đưa ta lên núi. Trúc cơ đan là do muội lấy đi. Mấy chuyện này đều sẽ không giấu được đâu. Tên đệ tử mạo danh này là do chính tay mình đưa lên núi. Chuyện trúc cơ đan tạm thời không nói. Nếu bị hình đường biết chuyện, mình nhất định sẽ gánh tội nhìn người không rõ. Cái đó, huynh rốt cuộc muốn thế nào? Yên tâm, chỉ cần muội không vạch trần thân phận của bản đại vương, bản đại vương tuyệt đối cũng không khai ra muội. Chúng ta cũng coi như là châu chấu trên cùng một sợi dây rồi. Ta chỉ xuống núi một chuyến, thu nhận một đệ tử, vậy mà lại rước về một tên trộm. Hơn nữa ta còn trở thành đồng bọn của huynh ấy nữa. Cái này miệng nó ta biết tìm ai mà phân bua đây. Cái đó, huynh thật sự là sơn tặc sao? Được rồi. Sau này muội cứ đi theo bản đại vương. Bản đại vương có miếng thịt ăn thì tuyệt đối sẽ không để muội chỉ được khúc cháo đâu. Cái đó, trước tiên hãy giảng kỹ cho bản đại vương nghe. Làm sao để dẫn khí nhập thể đi? Huynh đang biểu diễn lật mặt với ta đấy à? Đều là sơn tặc cả rồi. Muội đừng có để ý mấy cái chi tiết này nữa. Sau đó Bạch Cát bắt đầu giảng giải, thả lòng tâm thần, tâm ý tương thông. Qua lời giảng của Bạch Cát, Hạ nhân của Nhiên có chút cảm ngộ, lập tức lấy ra 2 viên linh thạch nắm trong lòng bàn tay, nhắm mắt lại. Lát sau, mẹ nó, cái việc minh tưởng này sao cứ nghĩ mãi là lại buồn ngủ thế nhỉ? Hà sư huynh, huynh không thể chỉ thả lỏng. Huynh phải tập trung tất cả niệm lực vào giữa lông mày. Hóa ra là vậy. Lại lần nữa nào, tên này tuy rằng đầy vẻ thổ phỉ, nhưng người xem ra cũng không xấu nhỉ. Mẹ nó, sao lại ngủ nữa rồi? Trong lúc cảm khí, tâm thần chìm đắm vào công pháp, linh đài nên là một mảnh thanh minh. Căn bản không thể nào nảy sinh ý muốn đi ngủ được. Hà sư huynh tỉnh dậy đi. Ta lại ngủ quên mất rồi sao? Cái đó, tiểu sư muội à, muội chắc chắn muội dạy cho bản đại vương là pháp môn dẫn khí nhập thể đấy chứ, không phải là mấy khúc nhạc gây ngủ gì đó sao? Muội cũng từng dạy không ít sư đệ. Sư muội, bọn họ đều không có vấn đề gì cả mà. Đến chỗ huynh sao lại thành pháp môn gây ngủ rồi? Người khác đều không có vấn đề gì, chẳng lẽ là vấn đề của bản thân bản đại vương? Vậy thôi đi Bạch sư muội, muội cứ về trước đi, để bản đại vương tự mình mò mẫm lại xem sao. Được rồi. Chẳng lẽ bản đại vương chỉ có thể luyện mấy cái chiêu thức ở phàm gian thôi sao? Nhưng cái đó thì có tác dụng gì chứ? Võ công cao đến mấy cũng sợ dao phay mà. Không đúng, hôm nay chán bị thứ gì đó gõ một cái, sau đó cả thế giới đều chậm lại. Nếu mình minh tưởng lại cảnh tượng ngày hôm nay, xem có thể đi vào trạng thái đó không? Hai nhân vội vàng tập trung tinh thần. Tức thì, cái cảm giác nặng nề ở trán đó lại xuất hiện lần nữa. Trong vòng trăm mét, hoa cỏ cây cối trong viện, tiếng côn trùng kêu chim hót, vậy mà toàn bộ đều bị hắn cảm nhận được, nhìn thấy rõ một luôn. Mẹ nó, cái này không chỉ lục căn tăng cường sức mạnh, mà tốc độ cũng tăng theo luôn rồi. Hóa ra việc mở ra trạng thái bạo tẩu này sẽ tiêu hao cực kỳ nhanh sức lực của bản thân. Cái này thì làm sao bây giờ? Sau này không lẽ vừa đánh vừa cắn thuốc sao? Mẹ nó, lão tử không hấp thụ được ngươi thì nghiền nát ngươi ra phà nước uống luôn. Thế này chắc là được rồi chứ gì. Mẹ nó, quả nhiên có tác dụng. Cái cảm giác này giống y hệt như những gì trong công pháp nói về dẫn khí nhập thể. Mẹ nó chứ, đây mới là phương thức tu luyện chính xác của lão tử. Thế là Hà Nhân lại lấy ra 500 viên linh thạch.
Toàn bộ pha nước rồi uống hết vào bụng. Hắn có thể cảm nhận rõ ràng cơ bắp toàn thân, khí huyết. Kinh mạch đều cảm thấy một luồng cảm giác sảng khoái ấm áp. Và đây chính là bước đầu tiên trong dẫn khí nhập thể của tu sĩ, cũng chính là giai đoạn luyện bì mà công pháp đã nhắc tới. Miệng nó, đây là linh lực ngoại phóng sao? Bản đại vương cuối cùng cũng học được tấn công từ xa rồi. Ha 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 ha. Giờ đây bản đại vương cũng coi như là luyện khí tầng 1 rồi. Mở chế độ bạo tẩu liệu có còn bị kiệt sức trực tiếp nữa không nhỉ? Hay là thử xem sao? Miệng nó, chuyện này là sao vậy? Miệng nó, cái quái gì đây? Không lẽ là tấm pháp nội công gì đó chứ? Cái thứ này bản đại vương cũng nhìn không hiểu. Kẻ trộm không đi tay không, hay là cứ ghi lại đi. Nói không chừng sau này còn bán được giá hời. Miệng nó, đúng thật là một bộ công pháp. Cái thứ này, hóa ra chỉ cần ghi nhớ lại là nó sẽ tự động biên dịch sao? Thế là Hà Nhân tranh thủ thời gian ghi nhớ từng ký hiệu này vào trong đầu. Khoảng 1 canh giờ sau, cơ thể truyền tới một luồng cảm giác suy yếu cực độ. Khi hắn mở mắt ra lần nữa, phát hiện mình đang đứng giữa sân, hấp thụ hơn 1000 viên linh thạch. Để đi vào không gian huyền bí đó, một lần là đã tiêu hao sạch sẽ rồi sao? Cái này miệng nó đâu phải tu tiên, là nạp tệ rồi. Chẳng lẽ là miếng tử kim lệnh bài này có vấn đề? Nếu lệnh bài này là một món bảo vật không gian, đàn bà đó làm sao có thể tiện tay liền tặng cho bản đại vương chứ? Thôi kệ nó có phải hay không, cứ coi như nó là vậy đi. Phải nhanh chóng nâng cao sức mạnh lên mới được. Đàn bà này rất có thể là đang nuôi heo, đợi đến ngày muốn thịt heo. Nếu sức mạnh của mình không đủ thì chỉ có thể mặc cho chém giết thôi. Thế là Hà Nhân bắt đầu tu luyện võ thần quyết. Tu tiên không quản ngày tháng. Trước mắt 1 năm đã trôi qua, Hà Nhân đã đạt tới cấp độ mà võ thần quyết nhắc tới, là luyện huyết tầng thứ 2. Hà Nhân, ngươi cút ra đây cho lão tử. Miệng nó chứ, đông người như vậy sao? Cái con nhỏ ngốc nghếch đó không lẽ đã báo cáo mình rồi chứ? Ngươi chính là Hà Nhân. Phải, chính là ta. Các người là ngươi thì tốt rồi. Trần sư huynh của chúng ta nhìn trúng động phủ của ngươi rồi, đặc biệt tới đây khiêu chiến. Đây là loại túi trữ vật tự dâng tới tận cửa sao? Hai vị này là sư huynh của Hình Đường, tới đây để duy trì trật tự. Xem ra tên này thực lực trong tông môn không hề thấp, danh tiếng cũng không nhỏ. Thế nên tông môn mới đặc biệt điều động đệ tử Hình Đường tới duy trì trật tự. Chắc chắn là do tên nhóc Triệu Vô Nguyên kia giở trò rồi. Khiêu chiến ta không chấp nhận. Miệng nó, tên này chẳng phải rất ngông cuồng sao? Sao giờ đã sợ hãi rồi? Đạo của kiếm tu là tiến về phía trước không lùi bước, thà đứng mà mất mạng, chứ không thể quỳ mà sống. Không ngờ cái hạng như ngươi lại trực tiếp nhận thua luôn. Ngươi còn xứng là một kiếm tu không? Miệng nói chứ, chỉ có cái mặt ngươi là to thôi. Ngươi nói khiêu chiến là khiêu chiến sao? Bản đại vương ta không cần giữ thể diện muốn đánh cũng không phải là không được, nhưng phải thêm chút tiền cược vào. Vậy thì thêm, giờ thêm luôn. Cá đã cắn câu rồi. Đây là toàn bộ gia sản của bản đại vương. Thua thì động phủ thuộc về ngươi, cái túi trữ vật này cũng thuộc về ngươi luôn. Toàn bộ gia sản sao? Cái này nếu mà thua thì toàn bộ đồ đạc tích cóp 10 năm của ta sẽ mất trắng hết sao? Đây là một đệ tử có thể ngồi vào động phủ hạng nhất đấy. Gia sản cá nhân tuyệt đối không hề ít đâu. Tiền cực này có vẻ hơi lớn rồi đấy. Ta hoàn toàn không cảm nhận được chút nào từ người này, chút sắc bén nào thuộc về kiếm tu cả. Cho dù hắn có lĩnh ngộ được kiếm ý thì em rằng cũng chỉ vừa mới nhập môn mà thôi. Miệng nó, lão tử cực luôn. Được, phen này phát tài rồi. Phương Viên, đệ qua đây. Hà sư huynh, huynh có gì sai bảo, cầm lấy đồ của đệ đi này. Nếu dựa vào thực lực của bản thân mình, có lẽ thật sự không phải đối thủ của tên này. Nhưng chiến đấu sao? Dựa vào là kinh nghiệm đấy. Hà sư đệ, mời. Đợi đã, cái người bên Hình Đường kia, bản đại vương lỡ tay đánh hắn bị thương thì có phải bồi thường tiền không? Trần Hạo Huyền sư đệ đã đăng ký ở chấp sự đường của ta rồi. Khiêu chiến chỉ cần không gây ra mạng người, tông môn sẽ không truy cứu bất kỳ trách nhiệm nào cả. Vậy có quy tắc khiêu chiến gì không? Quy tắc cái này thì không có.
Chỉ cần không gây ra mạng người là được. Vậy được rồi, người đã chuẩn bị nhận lấy kết cục chưa? Tới đi. Tông chủ sao ngài lại có thời gian rảnh rỗi tới xem đầu thế này? Đại vương Chu Công ơ, cái này thế này cũng được sao? Chẳng phải đã nói là quyết đấu kiếm tu sao? Cái này miệng nó cũng quá vô liêm sỉ rồi đó. Dám giở trò đánh lén sao? Ngươi đây là gian lận. Gian lận? Con mắt nào của ngươi thấy bản đại vương gian lận hả? Ngươi đây là thuộc về đánh lén mới thắng được. Cái này không gọi là gian lận thì gọi là gì? Đúng. Cái này cũng quá vô sỉ rồi. Vị đại ca hình đường này, anh tới phân xử giúp chúng tôi với. Trước khi đánh tôi có phải đã hỏi đi hỏi lại về quy tắc không? Trong quy tắc khiêu chiến của tông môn chúng ta có viết điều nào là không được phép đánh lén không? Cái này hình như đúng là chưa từng nói qua. Thật sự là không có điều này. Vậy chẳng phải là xong rồi sao? Bản đại vương đánh ngã hắn chứ đâu có lấy mạng hắn. Vừa hợp tình hợp lý lại vừa hợp pháp, làm sao lại thành gian lận được chứ? Nhưng ngươi đường là một kiếm tu. Sao có thể làm ra hành vi đánh lén vô sỉ thế này chứ? Miệng nói chứ, ai quy định kiếm tu thì không được đánh lén hả? Được. Nếu ngươi cảm thấy không phục thì cũng có thể tới khiêu chiến ta. Chúng ta không lấy toàn bộ gia sản ra làm tiền cược. Cái tên này chắc chắn là đang nhắm vào túi trữ vật của mình rồi. Trần Hạo Huyền sư huynh chính là vết xe đổ trước mắt. Mình vẫn nên chuồn sớm thì hơn. Đúng rồi, các ngươi có ai muốn khiêu chiến nữa không? Chuẩn bị sẵn túi trữ vật đi. Ta luôn hoan nghênh chư vị đại giá Quang Lâm bất cứ lúc nào. Khoa một cái gì chứ? Đây đúng là kiếm tu gian hùng mà. Cái tên này đúng là vô sỉ thật sự. Hắn miệng nó đúng là mở cửa cho sự vô sỉ luôn rồi. Đến cả sự vô sỉ cũng bị hắn dọa cho chạy mất dép rồi. Hà sư huynh đừng có nghe đám người bên ngoài kia nói bậy. Cái này sao gọi là đánh lén được chứ? Binh bất yểm trá. Đây mới chính là chân lý của chiến đấu. Người khác không biết thế nào, chứ Phương Viên đệ là đã được mở mang tầm mắt rồi. Miệng nó, tên này đúng là nhân tài mà. Cái gì cũng có thể bẻ lái lại được. Cái này thưởng cho đệ đấy. Đây toàn bộ là công pháp hoàng giai trung phẩm sao? Một quyển ít nhất cũng cần 200 điểm công huân. Điểm công huân của Thanh Vân Tông, một điểm thì xấp xỉ bằng một viên linh thạch. Hà sư huynh cứ thế tiện tay liền thưởng cho mình sao? Đa tạ Hà sư huynh. Được rồi. Tiêu tử đệ sau này cứ đi theo bản đại vương. Bản đại vương có miếng thịt ăn thì tuyệt đối sẽ có cho đệ một hút cháo. Vâng, đa tạ đại vương. Xưng hô đại vương này ta đã mấy ngày rồi chưa được nghe thấy đấy. Khá lắm, bản đại vương rất có cảm tình với đệ. Từ nay về sau, đệ chính là nhị đương gia dưới trướng của bản đại vương. Đúng thật là một tên đầu sỏ thổ phỉ mà. Vốn dĩ tưởng rằng đại vương chỉ là câu cửa miệng của vị sư huynh này thôi. Thôi kệ đi. Dù sao cứ đi theo cái đùi vàng này là có thịt ăn là được rồi. Được rồi, đệ về trước đi. Vâng, thưa đại vương. Ha. Ồ, miệng nói chứ. Cái tên đứng đầu bảng này cũng giàu quá rồi đó. Lúc nãy Phương Viên thấy mấy quyển công pháp hoàng giai đã kích động đến mức đó rồi. Đám đệ tử thực lực thấp kém trong tông môn này, ai nấy đều nghèo rớt mồng tơi cả. Xem ra muốn làm một vô lớn thì nhất định phải đặt mục tiêu vào bảng danh sách thiên tài đệ tử này thôi. Vậy phát tài cứ bắt đầu từ việc quét bảng đi. Mỗi ngày đều lấy nhiều linh thạch như vậy pha nước uống, vạn nhất bị sỏi thận thì không ổn chút nào. Thông bảo thần nhãn mở. Hóa ra dùng thông bảo thần nhãn kết hợp thêm võ thần quyết là sẽ tự động hấp thụ sao? Miệng nói chứ. Cuối cùng cũng không cần ngày nào cũng gặm đá uống nước lạnh nữa rồi. Sau đó hai nhân trực tiếp vận chuyển công pháp hấp thụ linh thạch. 2 tiếng rưỡi sau, hơn 7.000 viên linh thạch vừa cướp được, cùng với một số thiên tài địa bảo đều bị hắn hấp thụ sạch sẽ. Cảnh giới của hắn cũng thuận lợi đạt tới luyện huyết tầng thứ 4. Miệng nói chứ, nhiều linh thạch như vậy mà mới tiến giai lên tầng thứ 4 sao? Tuy rằng tốn tiền thì có hơi tốn tiền thật, nhưng sức mạnh cũng mạnh hơn người bình thường không chỉ một chút đâu. Hà nhân, cút ra đây cho lão tử. Đây là Triệu Vô Nguyên sao? Lại mang theo đại gia đứng đầu bảng tới tận cửa rồi sao? Hà nhân, cút ra đây cho lão tử. Đây là Triệu Vô Nguyên, lại dẫn theo đại ca đứng đầu bảng tìm tới cửa rồi sao?